Chào các bạn, hiện tại mình đang đứng trước cửa hàng Goka ở địa chỉ 107 Nguyễn Thiện Thực, phường 2, quận 3. Và hôm nay mình sẽ đi mua Mac Mini M1 2020. Mac Mini M1 hôm nay mình chọn mua là cái cấu hình 16GB RAM và 256 ổ cứng SSD. Rồi nha, Mac Mini 16GB option. Mac Mini M1 16GB RAM. Tính từ cái thời điểm mình quay cái clip này là giá bán tại Goka là 23.590.000 đồng. Goka đang chạy chương trình là giảm giá trực tiếp 100.000 khi bạn check in tại Goka. Vậy là cái giá cuối cùng các bạn phải thanh toán là 23.490.000 đồng. Mac Mini M1 16GB 256 hạn Việt Nam. Nó có cái tem của FPT nữa không ta? Không anh, không. FPT là chẳng qua là nhà phân phối thì nó ấy thôi. Rồi bây giờ em khui ra nha. Dạ. Tại vì cái nhu cầu của mình nó cần 16GB RAM. Nếu mà các bạn không có nhu cầu giống mình á thì mấy bạn nên lựa cái cấu hình tiêu chuẩn thôi, 8GB RAM với cái giá là 17.990.000 đồng. Nếu mà mấy bạn check in trực tiếp tại Goka thì cái giá cuối cùng các bạn phải bỏ ra là 17.890.000 đồng. Nhôm hả anh? Dạ đúng rồi, chất liệu nó bằng nhôm. Trong này nó sẽ có một cục dây nguồn, sách giới thiệu Mini. Dạ rồi. Rồi bây giờ thì hàng nó mới nguyên thì nó sẽ có những cái này. Bây giờ mình sẽ lột này ra. Cái âm thanh này nghe thích lắm. Rồi em ơi, rồi mở cái siêu đằng sau đuôi nó luôn đi anh. đây ok, dây nguồn, nút nguồn, HDMI, Type-C, tản nhiệt, 2 cổng USB, cổng dây mạng. Rồi giờ mình cắm qua cái máy. Ok, cảm ơn anh. Hiện tại là mình đã đem em Mac Mini M1 này về tới nhà. Ở mặt trên đó thì nó có cái logo quả táo. Còn cái mặt trước này nè mấy bạn, nó có một cái đèn tín hiệu để báo là máy đang hoạt động hay là máy đang tắt. Ở mặt dưới á thì nó sẽ có cái dòng chữ Mac Mini vào những cái thông số, số series này kia. Để mình nói sơ cho mấy bạn nghe về những cái thông số của cái mặt sau của cái Mac Mini này nha. Ở vị trí này á, là nút nguồn dùng để khởi động Mac Mini. Ở đây là nơi cấp nguồn cho Mac Mini. Còn đây là cái cổng mạng LAN. Nếu mà mấy bạn nào không có sử dụng mạng LAN này á thì cái Mac Mini này hỗ trợ là Wi-Fi 6. Còn nếu mà các bạn sử dụng chuột nè hay là bàn phím mà thiết bị Bluetooth á thì Mac Mini nó hỗ trợ Bluetooth 5.0. Đây là hai cái cổng USB Type-C hỗ trợ chuẩn là USB 4 và đây là cái biểu tượng Thunderbolt nè mấy bạn. Hai cái cổng USB Type-C này á là hỗ trợ xuất ra cái màn hình 6K luôn mấy bạn. Đây là cổng HDMI 2.0. Mấy bạn lưu ý nha, HDMI 2.0 này á chỉ hỗ trợ xuất tối đa cái màn hình ra là 4K thôi. Ở đây là hai cổng USB A chuẩn 3.0. Đây là jack âm thanh 3.5. Ở phía dưới này á, là cái khe tản nhiệt, nơi mà nó đặt cái quạt tản nhiệt ở dưới đây nè. Bao nhiêu máy nó hoạt động nóng bao nhiêu á, thì cái quạt ở trong đây nó sẽ thổi cái không khí nóng ra ngoài qua cái khe tản nhiệt này. Có một cái phần mềm rất là đáng giá với những người làm YouTube như tụi mình, đó chính là Final Cut Pro. Khi các bạn mua Mac Mini, MacBook Air, MacBook Pro hay là iMac ở Goka thì các bạn sẽ được Goka hỗ trợ cài đặt Final Cut Pro bản quyền trực tiếp từ kho Apple Store miễn phí nha các bạn. Nếu mà mấy bạn mua thì mấy bạn sẽ bỏ ra con số là 7 triệu đồng để mua cái phần mềm Final Cut Pro này. Họ sẽ sử dụng cái tài khoản ID Apple của shop và họ sẽ hỗ trợ các bạn tải cái phần mềm Final Cut Pro bản quyền miễn phí này về máy. Và khi các bạn cần update á,
Mai mốt nó ra cái phiên bản cập nhật mới đó thì các bạn sẽ cầm máy ra và Goka họ sẽ hỗ trợ các bạn cập nhật miễn phí. Mấy bạn yên tâm đi, tại vì cái phần mềm này á, là cái phần mềm trên cho máy vi tính nên nó không có update liên tục giống như cái phần mềm trên điện thoại. Nó rất là lâu nó mới sẽ ra một cái phiên bản mới để cho các bạn cập nhật thôi, chứ nó không có ra thường xuyên như là cái ứng dụng trên điện thoại. Mình có một cái lưu ý nhỏ cho các bạn trước khi các bạn chọn mua máy Mac á, đó là tùy theo cái nhu cầu sử dụng của các bạn mà các bạn chọn RAM làm sao cho nó phù hợp một xíu. Tại vì mình học đồ họa nè, mình học dựng phim nè, mình làm YouTube nên mình cần cái dung lượng RAM cho nó cao một xíu. Tại vì con chip M1 này á là nó sẽ tích hợp bộ vi xử lý nè là CPU á, card đồ họa nè là GPU nè, rồi RAM nè, nó sẽ tích hợp chung với một con chip luôn. Nó sẽ hàn chết trên main luôn. Là sau này các bạn có nhu cầu sử dụng RAM dung lượng cao hơn xíu đó thì các bạn sẽ không có thể nào nâng cấp lên dung lượng RAM mới được. Cái ổ cứng SSD á thì các bạn có thể mua ổ cứng rời bên ngoài á, các bạn gắn thêm. Còn cái dung lượng RAM á, là sẽ không có thể nào nâng cấp lên được, tại vì nó hàn chết trên main luôn rồi. Nó chung với cái con chip M1 đó luôn. Video này kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video lần sau.